cũ đã qua, nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no, một nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà, tiếng pháo mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an lành, chào mừng năm mới bình an. Hoa đào thắm tươi, hoa mai đua màu, người người cầu may, an khang phúc lòng, dù ở chốn xa nào, dù có khó khăn nào, trở về nơi chốn yên bình, ấm áp của gia đình. Là Tết